Đây là cái lô đất cực kỳ hiếm nha anh chị, chỉ 280 triệu, có hơn 1.000 mét vuông, mặt tiền sông, mặt tiền trước là sông lớn, mặt tiền sau là kinh, ghe cũng rất là lớn luôn. Mặt tiền đường đan này, đất có điện nước tiện ích, dân cư đầy đủ. Chiều ngang của mặt đất mình, chiều ngang đất là 10 m, chiều dài là 110 m. Vị trí của lô đất của mình là thuộc ấp Vàm Rầy, xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang. Đất này nó sẽ nằm trống Vàm Rầy khoảng chừng 600 m về phía biển, và xung quanh là trồng lúa. Ở đây trồng lúa mình thấy trồng lúa rất là tốt nha, có năng suất. Mùa này thì ở đây lúa chuẩn bị chín, đang cắt rải rác. Mình xa xa mình cũng thấy là khu vực này thì dân cư quá là đông. Từ đất đi ra quốc lộ 80 là 5 km, ra đến chợ Bình Sơn, ủy ban xã đó là 5 km. Khu vực xung quanh thì là đông đúc. Gần đây thì ngay cái cống có cái điểm tập kết đậu ghe tàu rất là đông, có thể mua bán kinh doanh nhỏ lẻ được. Anh chị nào cần một lô đất nhỏ, diện tích phù hợp, giá thì quá vừa túi tiền luôn. 280 triệu cho một sổ 1.000 mét vuông, sổ là đất trồng lúa. Khu vực này thì có thể lên được đất thổ cư nha, đất ở nha, hai bên nhà rất là đông.